Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh những cây hoa lan khi nó đã bị hư rễ. Và với cách làm đơn giản này, các bạn sẽ hồi sinh được những cây hoa lan rất nhanh và dễ. Những chiếc rễ này nó có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Các bạn cần kiểm tra thật kỹ. Nguyên nhân là do chất trồng rất ẩm ướt. Và điều này đã làm cho những chiếc rễ đã bị hư rất nhanh chóng. Nếu chúng ta không biết cách hồi sinh thì những cây hoa lan như thế này sẽ rất khó phát triển. Các bạn cần gỡ bỏ tất cả những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ trước khi cắt bỏ những rễ này. Hầu như những rễ đều đã bị hư hoàn toàn. Nhưng nếu các bạn để ý thì thấy trên đây vẫn còn phần chồi non đang phát triển. Và chúng ta hãy cắt những rễ hư này. Hầu như rễ đã bị hư rất nhiều. Và phần lõi của cây, ngay tại những phần này đã bị mục nát. Và những cành hoa này các bạn hãy cắt ra. Và những cành hoa này các bạn sẽ giữ lại. Phần này đã bị khô nên các bạn cắt đến khi nào phần này có được màu trắng. Và nó phải còn tươi như thế này thì chúng ta sẽ hồi sinh được rất nhanh. Còn khi các bạn thấy nó đã bị khô thế này thì sẽ không phục hồi được. Sau đó hãy cắt bỏ tất cả những rễ hư và những rễ khô ở đây. Những rễ này đã bị thối rất nhiều. Và những rễ còn tốt như thế này các bạn sẽ giữ lại. Nó sẽ giúp cho phần này được hồi sinh, phát triển được tốt hơn. Cành hoa này, những phần hoa đã nở, các bạn sẽ không sử dụng được. Và trên đây vẫn còn phần có chứa mầm cây nhỏ. Các bạn sẽ giữ lại để nó giúp hồi sinh hoa lan dễ hơn.
Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Đối với những gốc hoa lan như thế này thì cách làm sẽ giúp cho phần ngọn này được phát triển rất nhanh. Và chúng ta cần phải lưu ý những phần đen của gốc cây. Nếu như không làm sạch thì cây sẽ rất khó hồi sinh. Những phần này có rất nhiều nấm và vi khuẩn. Và cành hoa này các bạn cũng rửa cho thật sạch. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan nhỏ được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn sử dụng một cái khăn sạch và chúng ta sẽ lau lại. Khi các bạn thấy những chiếc rễ này nó vẫn còn tươi và còn xanh như thế này, chúng ta sẽ hồi sinh cây rất nhanh và dễ. Với những cây hoa lan, khi chúng ta chăm sóc, nếu như các bạn thấy phần ngọn này nó vẫn còn tươi và điểm sinh trưởng này nó vẫn còn đang chuẩn bị phát triển, thì chúng ta đừng bỏ phần này ra. Nó sẽ giúp cho những phần này được hồi sinh, phát triển được tốt hơn. Sử dụng một quả chanh, nó có chứa rất nhiều vitamin C và rất nhiều chất chống oxy hóa. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh, phát triển tốt hơn. Và sử dụng 1/4 của quả chanh. Các bạn cho vào 1 lít nước. Sau đó các bạn sẽ cho nước này vào đây. Và cách làm này sẽ giúp cho phần rễ của cây và cành hoa được kháng khuẩn khử trùng rất tốt. Và hãy để như thế này trong 25 phút. Sử dụng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh, được khỏe mạnh hơn. Có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Và đây là cách rất đơn giản để giúp những cây hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng. Vì trong chanh có chứa rất nhiều vitamin C và dồi dào các khoáng chất khác. Nó cũng giúp làm sạch bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan có lá bị vàng hoặc kém phát triển, nó sẽ dần được xanh. Nó sẽ loại bỏ bụi bẩn trên những cây hoa lan rất tốt. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những chiếc lá non phát triển ra rất xanh và rất tốt. Hoa lan của các bạn sẽ được phát triển rất nhanh, nó luôn được khỏe mạnh hơn. Và nó cũng sẽ góp phần giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh, phát triển tốt hơn. Cây sẽ luôn điều hòa rất tốt khi thời tiết thay đổi. Sau đó hãy tưới nó vào gốc của cây để bảo vệ cho những chiếc rễ được khỏe mạnh. Sau đó các bạn sẽ lấy gốc hoa lan và cành hoa ra. Và đến lúc này, cành hoa và gốc hoa lan đã được hấp thụ những dưỡng chất rất tốt. Nó sẽ được hồi sinh và phát triển được nhanh hơn. Các bạn sử dụng bột quế.
Bột quế có tính kháng khuẩn tự nhiên, và khi chúng ta chăm sóc thì các bạn hãy dùng nó và hãy bôi vào phần lõi của cây và những phần cắt của rễ. Nó sẽ giúp cho những phần này được kháng khuẩn, và khi các bạn trồng lại thì những phần này sẽ không bị thối. Nó sẽ giúp cho phần này được hồi sinh nhanh hơn. Các bạn hãy trồng lại cây. Chúng ta sử dụng vỏ thông. Cho vào một ít rêu khô. Các bạn để ở nơi mát và không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Và đến cành hoa này, sau đó các bạn sẽ cắt một vết xéo ở đây. Và hãy gỡ lớp vỏ này ra. Cây hoa lan nhỏ sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Và chúng ta sẽ dùng một ít bột quế. Các bạn bôi vào phần này. Nó sẽ giúp cho phần này được kháng khuẩn, khử trùng. Các bạn sử dụng mút cắm hoa. Và phần này các bạn hãy cắt ngang đây giống như mình. Sau đó hãy đặt cành hoa vào đây. Sau đó các bạn cho nước lọc vào. Và với cách làm này, các bạn chỉ kiểm tra nước ở đây. Mút cắm hoa sẽ được hút nước lên để giữ ẩm cho cành hoa này. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó giúp cho cành hoa này được hồi sinh rất nhanh. Sau 5 ngày, các bạn sử dụng bột baking soda
Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị nhiễm khuẩn, và cũng là một trong những cách để giúp được hồi sinh nhanh hơn. Cho vào 1 lít nước. Sau đó các bạn tưới đều lên chất trồng và rễ của cây. Nó sẽ giúp cho chất trồng và rễ được kháng khuẩn khử trùng. Hoa lan sẽ không bị nấm. Hãy để trong 25 phút. Các bạn sử dụng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và nó giúp cho hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng. Để giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phục hồi và phát triển nhanh hơn, các bạn có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho những cây yếu được hồi sinh rễ rất nhanh chóng. Và cách làm này sẽ thúc đẩy giúp cho những chiếc lá non được phát triển rất nhanh. Hoa lan sẽ luôn được phát triển tốt hơn. Rễ sẽ được hồi sinh và những chiếc lá bị héo sẽ dần được phục hồi rất tốt. Các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây. Cách làm này sẽ giúp cho rễ không bị thối, rất hiệu quả. Sau đó các bạn lấy ra. Và ngày thường chỉ tưới giữ ẩm, không tưới nhiều nước. Tưới phun sương 7 ngày một lần. Để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Chúng ta sẽ đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Kết quả sau 45 ngày, hoa lan đã được phát triển lên. Các bạn sẽ có được những cây hoa lan phát triển rất tốt theo cách làm này. Và với cách làm đơn giản này, nó cũng sẽ góp phần giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh và phát triển được tốt. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và với những phương pháp này, nó cũng sẽ giúp cho những chiếc rễ được phát triển rất nhanh. Và gốc cây sẽ được mọc cây nhỏ, nhanh và dễ hơn. Vì phần này điểm sinh trưởng nên nó sẽ rất là mạnh. Đến giai đoạn này mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để những cây hoa lan thế này nó sẽ được phát triển nhanh và dễ. Đối với những cây hoa lan thì phần chồi non ngay tại điểm sinh trưởng này thì có sức sinh trưởng rất mạnh. Và với cây hoa lan này, sau khoảng thời gian 45 ngày, các bạn chỉ cần kiểm tra nước ở đây. Và cách làm này đã giúp cho cây hoa lan nhỏ được phát triển rất nhanh. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn thường xuyên kiểm tra nước để chúng ta bổ sung thêm. Và nó luôn giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển rất tốt với những cây nhỏ. Sau đó các bạn sẽ tiếp tục đặt vào đây. Và chúng ta sẽ để vào vị trí cũ.
Với cà phê đã qua sử dụng thì phần bã rất tốt cho những cây hoa lan phát triển rất nhanh. Các bạn đừng bỏ đi. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất. Các bạn hãy sử dụng một thìa, cho vào 1 lít nước. Sau đó các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn hãy phun đều lên cây hoa lan này. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho cây hoa lan này được lớn nhanh và rất dễ. Cà phê có chứa rất nhiều khoáng chất và có tính kháng khuẩn nhẹ, sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm và không bị thối, rất hiệu quả. Các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây. Và cách làm này sẽ giúp cho hoa lan được lớn và phát triển được rất nhanh. Và chúng ta có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Các bạn sẽ tiếp tục đậy và để vào vị trí cũ. Sau đó hãy sử dụng phần nước còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh và khỏe hơn. Và chúng ta cũng áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Giúp loại bỏ bụi bẩn, làm sạch nấm và côn trùng trên hoa lan rất tốt. Và điều này sẽ giúp cho những chiếc lá được xanh và luôn được khỏe hơn. Cây luôn rất khỏe và rất xanh. Sau đó các bạn hãy tưới vào gốc của cây. Nó bảo vệ cho rễ được rất tốt và rất khỏe. Những cây hoa lan sẽ được xanh tốt hơn, khỏe mạnh hơn từ cách làm này. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã được phát triển lên. Cây đã luôn rất xanh tốt và rất khỏe mạnh với cách làm này. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Hoa lan sẽ được phát triển rất tốt với cách làm này. Và đến giai đoạn này các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Một phương pháp rất tuyệt vời. Những chiếc lá này đã bị biến dạng do chúng ta đã đậy lại. Một trong những phương pháp tuyệt vời. Luôn có những phụ đề và những cách và mình đã có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem thêm. Những chiếc rễ cũng đã phát triển rất tốt. Nó đã giúp cho phần này được hồi sinh rất nhanh và dễ.
Còn đối với chậu hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt, nó sẽ giúp cho những chiếc rễ được phát triển tốt hơn. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển được rất tốt theo cách này. Và tùy vào những giống hoa lan thì có cây rất nhanh và có cây rất chậm. Nó giúp cho những chiếc rễ được phát triển rất khỏe mạnh. Giai đoạn này các bạn có thể trồng lại một cách bình thường, giúp hoa lan được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Lá rất xanh và rất khỏe. So với những cây hoa lan khi chúng ta hồi sinh từ cành hoa thì thường nó sẽ nhỏ hơn so với phần gốc, là điều rất bình thường. Nhưng khi các bạn chăm sóc tốt thì nó sẽ được phát triển nhanh và dễ. Bây giờ chúng ta sẽ trồng lại cây hoa lan này. Các bạn sử dụng vỏ thông. Với những cây hoa lan nhỏ chúng ta sử dụng rêu. Điều này sẽ giúp cho cây được lớn nhanh và dễ. Luôn có những phương pháp và những cách làm. Các bạn cần phải có sự kiên nhẫn thì chúng ta sẽ có được những kết quả tốt. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công